Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Ngày của mẹ sắp tới, cô bác, anh chị và các bạn đã chuẩn bị gì chưa? Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một mẫu rau câu cho ngày đặc biệt của mẹ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng Hana nhé. Cũng giống như mọi lần, trước tiên mình sẽ ngâm rau câu. Hana sử dụng 1,8 lít nước và 35g bột rau câu giòn. Mình sẽ khuấy đều và để khoảng 1 tiếng cho rau câu nở. Trong khi chờ bột rau câu nở thì mình sẽ đi nấu nước hoa đậu biếc. Nấu sôi 80ml nước. Sau đó cho vào 20 hoa đậu biếc khô, khuấy đều và nấu thêm 3 phút. Và để sang một bên cho hoa ra màu. Để nấu phần rau câu lăng, Hana sử dụng 2 lòng đỏ trứng gà, thêm vào 70g sữa đặc có đường, 100g nước cốt dừa. Mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp lòng đỏ trứng và nước cốt thật là hòa quyện với nhau. Trong một cái son nhỏ, mình sẽ cho vào son 100g kem sữa tươi whipping, 100g kem phô mai. Mình sẽ bắt lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần kem phô mai tan chảy hoàn toàn. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng cái phới đánh trứng để mình khuấy. Thì phần kem lăng rất là mịn mượt mà không bị lợn cợn. Sau đó tắt bếp và cho hỗn hợp trứng vào, khuấy đều một lần nữa, lọc qua rây cho thật là mịn và cho trở lại vào cái son lúc nãy bắt lên bếp. Mình cũng tiếp tục khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sệt lại thì mình tắt bếp và để qua một bên. Rau câu sau khi ngâm được 1 tiếng thì mình sẽ bắt lên bếp khuấy đều và đậy nắp lại, nấu cho tới khi rau câu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dỡ nắp ra khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Và thêm vào 280g đường cát, 1 muỗng canh vani nước. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn. Bây giờ mình sẽ bắt cái son kem lăng lên bếp. Sau đó múc vào 300g nước rau câu trong, khuấy đều và nấu sôi nhẹ trở lại. Phần rau câu lăng mình sẽ lọc qua rây cho thật là mịn và cho vào khuôn khoảng 400g để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh 30 phút. Phần rau câu trong mình sẽ múc ra khoảng 200g. Mình để một chút mình trang trí, mình sẽ dán hoa. Nước rau câu trong còn lại, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ bắt lên bếp đun nóng trở lại và cho vào 200g nước cốt dừa khuấy đều và đun sôi nhẹ. Để tạo chữ trên mặt bánh, Hana sử dụng một cái khuôn hình chữ nhật. Mình sẽ cho phần rau câu trắng vào khuôn khoảng 1cm. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ lọc qua rây cho rau câu thật là mịn. Để rau câu nguội hoàn toàn và cho vào tủ lạnh khoảng 20 phút. Để tạo màu xanh cho hoa và lá, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê bột trà xanh, 2 muỗng cà phê nước nóng. Mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp bột trà xanh vào phần rau câu lăng còn lại. Mình bắt lên bếp và khuấy đều, đun sôi nhẹ trở lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ giữ ấm phần rau câu này trong khi mình đổ hoa và lá. Phần màu xanh này, Hana chỉ cần có lá và hoa nhỏ, mình không cần đổ hoa to. Cô bác, anh chị và các bạn mình cứ đổ lần lượt như vậy để nguội và tiếp tục đổ cho tới khi đủ số hoa và lá mình cần. Tiếp theo, mình sẽ cho khoảng 2 muỗng canh nước hoa đậu biếc vào son rau câu dừa, khuấy đều và đun sôi nhẹ trở lại.
Phần nhụy hoa thì mình sẽ sử dụng rau câu bột trà xanh lúc nãy. Sau đó mình để nguội và tiếp tục đổ cho đủ số hoa mình cần. Thêm một ít nước hoa đậu biếc để tạo những bông hoa có màu đậm hơn, hoặc là để cho màu sắc rực rỡ. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể sử dụng màu thực phẩm. Rau câu blanc sau khi đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ lấy ra khỏi khuôn và dùng khăn giấy lau khô mặt bánh. Sau đó dùng nĩa xăm đều lên hai mặt và hai bên hông bánh để tránh bị tách lớp. Để các lớp không bị tách rời nhau thì Hana sẽ đun nóng phần rau câu nước hoa đậu biếc một lần nữa. Phần khuôn bánh, Hana sử dụng khuôn tròn lớn hơn, có đường kính 20cm và chiều cao là 4cm. Mình sẽ cho vào khuôn phần rau câu này dày khoảng 1cm và để cho nguội. Khi rau câu nguội và đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ dùng nĩa xăm đều lên mặt rau câu. Mình sẽ tiếp tục múc phần rau câu hoa đậu biếc cho vào khuôn. Đặt phần rau câu blanc vào chánh giữa và đổ rau câu hoa đậu biếc cho đầy khuôn, để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng, hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Vì là ngày của mẹ nên Hana sẽ tạo chữ M trên mặt bánh. Để khỏi phải tốn tiền mua khuôn chữ thì cô bác, anh chị và các bạn mình lên máy tính, dùng phần Word, chọn kiểu chữ và size chữ giống như của Hana. Sau đó mình sẽ in ra và dùng một miếng nhựa mình sẽ dán lên phần chữ và cắt theo khuôn chữ đã in sẵn. Và rất là dễ dàng, mình chỉ cần cắt chữ M rau câu theo khuôn chữ đã in sẵn. Với cách làm này, cô bác, anh chị và các bạn có thể tạo ra những kiểu chữ khác nhau mà không phải tốn tiền mua khuôn. Để trang trí hình nền rau câu đẹp hơn, Hana có đổ thêm một miếng rau câu mỏng hình tròn phía dưới. Phần này nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Trước khi để chữ lên mặt bánh, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng khăn giấy để loại bỏ chất ẩm. Phần trang trí hoa này, cô bác, anh chị và các bạn có thể làm theo ý thích của mình, không nhất thiết giống như của Hana. Vì mắt Hana chưa được thẩm mỹ lắm, nên phần này có thể không được đẹp bằng cô bác, anh chị và các bạn. Và mình sẽ dùng tăm để cố định những bông hoa. Sau khi mình đã trang trí phần hoa theo ý thích thì mình sẽ nấu sôi 200g nước rau câu trong lúc nãy mình chừa lại. Dùng muỗng chế từ từ để dán những bông hoa lại với nhau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có ống xi lanh, mình sẽ dùng ống xi lanh này bơm rau câu vào hoa thì sẽ dễ dàng hơn. Và để cho phần rau câu này thật là nguội thì những cánh hoa sẽ được kết dính lại với nhau, không bị rớt. Sau đó mình sẽ xoay nhẹ và lấy tăm ra. Để trang trí viên bánh đẹp hơn, Hana có sử dụng một ít trân châu màu trắng. Hana có để công thức và cách làm trong phần mô tả. Cô bác, anh chị và các bạn xem giúp lại Hana nha. Hana cảm ơn.
Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa cùng với Hana làm một món tráng miệng vừa ngon vừa đẹp cho ngày của mẹ sắp tới. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.